Hi guys, hôm nay bạn đã Ask Myself chưa? Ask Myself là kênh podcast giúp bạn đặt ra những câu hỏi về tâm lý, kỹ năng và các quan điểm sống, từ đó khơi gợi và mở ra những góc nhìn mới về những câu chuyện đó. Podcast sẽ được lên sóng vào tối thứ Tư và thứ Bảy hàng tuần lúc 8 giờ tối. Đã từ rất lâu, chúng tớ luôn thắc mắc một câu hỏi. Rốt cuộc thì chúng ta nên so sánh bản thân mình với ai trong cuộc đời này để có một khung tham chiếu cho việc phát triển bản thân trong tương lai? Mỗi người sẽ có một khung tham chiếu riêng. Người thì tự so sánh với chính mình tốt hơn ngày hôm qua là được. Người thì sẽ lấy hình tượng một idol hay một người truyền cảm hứng để hướng tới, rồi đi trên con đường giống họ, và khi mình đạt được những thành tích giống như vậy là được. Có những người lại so sánh những người tương tự với mình về trình độ, chuyên môn để xem hiện trạng của mình đang như thế nào, mình hơn hay kém người mình đang định so sánh. Dù mục đích cuối cùng là quan sát, học hỏi và rút kinh nghiệm cho bản thân, nhưng mỗi cách lại mang lại những điều tiêu cực nhất định. Khi so sánh với người khác, nhiều khi chúng ta sẽ gặp phải áp lực đồng trang lứa, hay còn được biết đến với cái tên peer pressure, vì chúng ta thấy họ đạt được những thành công mà cho đến giờ mình vẫn chưa đạt được. Đặc biệt là trên mạng xã hội, mọi người hay chia sẻ những bức hình hoàn hảo và một cuộc sống đầy màu hồng. Có thể bạn sẽ có thêm động lực, nhưng cũng có thể bạn sẽ trở nên đố kỵ hay buồn bã vì thấy mình thua kém, hoặc hả hê khi thấy mình hơn người khác. Còn nếu so sánh với bản thân thì cũng không phải là không có tiêu cực. Nếu phiên bản của chúng ta ở hiện tại là một phiên bản tốt hơn của phiên bản quá khứ, chúng ta sẽ cảm thấy thất vọng về những hành động trong quá khứ của mình. Còn nếu phiên bản ở hiện tại không bằng phiên bản của quá khứ, thì chúng ta sẽ thấy buồn bã, tức giận với bản thân ở thời điểm hiện tại. Dù thế nào đi nữa, thì một khi đã đưa lên bàn cân để so sánh, sẽ luôn có bên thắng bên thua. Chúng ta có ở bên thắng hay bên thua thì vẫn sẽ có những tác hại ảnh hưởng lên tinh thần của chúng ta. Vậy chúng ta phải làm thế nào? Thực ra thì chúng ta không thoát được sự so sánh, vì đây là bản năng sinh tồn hiệu quả còn sót lại qua quá trình chọn lọc tự nhiên của tạo hóa. Việc cần làm bây giờ là làm sao áp dụng được cơ chế sinh tồn chết tiệt này mà vẫn đảm bảo tinh thần mình không bị tác động tiêu cực. Bây giờ bạn hãy thử nhìn lại vào bản năng so sánh và mục đích so sánh nhé. Bản năng so sánh thường đồng hành cùng social status, địa vị xã hội. Trong thế giới động vật, não bộ chúng liên tục so sánh để phát hiện đâu là con mồi và đâu là mối đe dọa. Còn não bộ của con người sẽ dần tiến hóa để khi so sánh, chúng ta biết được vị trí mình trên cơ, ngang hàng hay dưới tầm với người bên kia cán cân. Nếu chúng ta thuận theo bản năng, so sánh sẽ chỉ dừng lại ở mục đích so sánh, trong khi mục đích của con người chúng ta là muốn phát triển bản thân hơn nữa, mà trong đó so sánh chỉ là một công cụ hỗ trợ mà thôi. Để làm được như vậy, có một điều chúng ta cần ý thức được, đó là bản thân mình là một phiên bản không hoàn thiện và luôn mắc sai lầm. Chúng ta còn rất nhiều thứ phải học hỏi và trau dồi. Hiểu được điều này, chúng ta sẽ không ngừng cố gắng trau dồi bản thân và không coi mình là kẻ thất bại trong bất cứ hoàn cảnh nào nữa, vì chính chúng ta đã biết mình và tất cả mọi người đều có nhiều thiếu sót và lỗi lầm rồi. Khi đó việc sửa chữa lỗi lầm này sẽ nằm trong ý chí độc lập, chủ động bên trong của cá nhân ta, chứ không phải là do thụ động so sánh với bất cứ một cá nhân nào khác bên ngoài. Chúng tớ rất hiểu việc tự cho mình có nhiều lỗi lầm, đôi khi cũng thật là khó và không dễ để chấp nhận, vì chúng ta vẫn yêu quý bản thân mình nhiều lắm. Hoặc đôi khi, việc cho mình có nhiều lỗi lầm này lại quá dễ dàng, chúng ta sẽ sợ hãi mà càng xoáy sâu vào tuyệt vọng, rồi cảm thấy mình nhiều khiếm khuyết quá. Tuy nhiên, nhìn nhận lỗi lầm của chính mình sẽ giúp bạn soi rõ vào bên trong con người mình hơn, tập trung vào nội tại nhiều hơn để sửa mọi thứ và hoàn thiện bản thân dần dần. Chúng ta sẽ nhận ra mình mạnh mẽ và can đảm hơn khi đối diện với chính những điều mà mình muốn phát triển hơn mức hiện tại. Chúng ta có thể dừng so sánh với con người cụ thể, mà hãy so sánh những hành động của chúng ta có đúng hay sai với một điều gì đó được số đông chấp nhận, như pháp luật, quy định quy chuẩn đã thống nhất, hay như giá trị và mục đích sống của bạn, vân vân. Cái này thì bạn cứ chiêm nghiệm từ từ nhé. Và khi đó, nếu các bạn thấy mình còn chưa đạt được so với các quy chuẩn này, hay muốn vượt qua mà chưa được,
thì hãy cố gắng tập trung tìm ra điểm mấu chốt, điểm chúng ta chưa thực hiện được hay còn thiếu sót, để có thể bổ sung, lấp đầy kiến thức, kỹ năng cho bản thân, tiến dần đến tiêu chuẩn đó hơn. Dân gian ta có câu, thất bại là mẹ thành công. Chính vì vậy, các bạn đừng cho rằng nếu chỉ nhìn nhận những lỗi sai thì làm sao mà đúng được. Ngay tại thời điểm chúng ta chấp nhận đây là một sai lầm, chúng ta đã tự phát triển bản thân bằng cách không lặp lại nó nữa. Khi mọi cái sai đã được loại trừ thì sẽ chỉ còn lại cái đúng mà thôi. Bước đầu tiên trong việc sửa chữa lỗi lầm là nhận ra được lỗi mà. Một điều chúng tớ để ý thấy, đó là tại các nhà thờ có đặt các buồng xưng tội, hay ở chùa có lễ sám hối và các bài kinh tụng để mọi người có thể nhìn nhận lại lỗi lầm và xin tha thứ. Vậy có thể thấy là mọi người sẽ không bài trừ bạn khi bạn tự nhận mình còn chưa hoàn hảo đâu. Bạn cứ chấp nhận nó để rồi tiến lên nha. Vì chúng tớ tin rằng không ai hoàn hảo, nên chúng tớ mong rằng khi mắc sai lầm nào đó, bạn có thể phát hiện lỗi sai ngay trong hiện tại, hay ngay khi bạn phát hiện ra nó thì sẽ sửa sai, bổ sung lỗ hổng đó ngay nha. Câu hỏi cuối podcast lần này sẽ là: có ý kiến cho rằng phải là một người có đạo đức và sự tinh tế kỹ lưỡng lắm mới có thể nhìn ra được lỗi của chính bản thân mình. Càng tinh tế bao nhiêu, càng thấy lỗi của bản thân bấy nhiêu, bởi vì con người thường có xu hướng nhìn thấy lỗi của người khác rất nhanh, nhưng lỗi của mình thì rất khó thấy. Bạn có đồng ý với quan điểm này không? Và tại sao bạn lại ủng hộ hay không ủng hộ quan điểm này? Đến đây là kết thúc video rồi. Trả lời câu hỏi cuối video cùng chúng tớ bằng cách bình luận ở dưới phần bình luận hoặc gửi thư về địa chỉ email askmyself.official@gmail.com nhé. Cuối cùng thì chúc các bạn luôn tìm và nhận ra lỗi sai của chính mình để phát triển bản thân hơn nữa nhé. Đừng quên like, share và subscribe giúp chúng tớ nha. Chúng ta sẽ có chiếc hẹn cùng nhau mỗi tối thứ Tư và thứ Bảy lúc 8 giờ tối nha. Hẹn gặp lại các bạn trong các tập podcast tiếp theo. Bye bye!